Cảm ơn các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Phạm Thành Luân. Và trong video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng với nhau tập luyện ca khúc Một Thuở Yêu Người. Bài hát này chúng ta sẽ tập ở gam son thăng thứ. Đây là một bài hát không quá cao nên chúng ta sẽ không tập trung phát triển nốt cao ở bài này nhé. Và chúng ta sẽ tập trung vào 3 mục tiêu chính như sau. Mục tiêu đầu tiên là chúng ta sẽ tập để có thể làm chủ được âm lượng to nhỏ và xử lý màu sắc cho ca khúc này. Thứ hai là chúng ta sẽ tập trung vào việc nhả từ tròn vành rõ chữ, tại vì trong bài hát có những câu hát hơi nhanh một chút. Và thứ ba là chúng ta sẽ tập trung vào các cái nốt luyến láy nhỏ và gân rung các bạn nhé. Trước khi video bắt đầu thì các bạn đừng quên cho mình xin những lượt đăng ký để ủng hộ mình và đón xem nhiều video tiếp theo trong thời gian tới nhé. Nào, chúng ta sẽ cùng bắt đầu. Mình hát mẫu. Cuộc tình dĩ vãng đã trôi đi vào quên lãng, kỷ niệm cũng chỉ là cơn sóng mơ hồ. Nếu chúng mình cứ tiếp nối ân tình, yêu chi cho tâm hồn mình thêm vỡ nát trong giấc mơ dài. Rồi, nào chúng ta sẽ đi chi tiết này. Cuộc tình dĩ vãng đã trôi đi vào quên lãng. Ở đoạn đầu này chúng ta cần với một cái âm lượng nhỏ thôi, nhưng tuy nhiên nó lại là cái nốt cao vừa phải, nên chúng ta cần phải chuẩn bị làn hơi trước đó chúng ta mới đi nhé, cùng hát nhé. Cuộc tình dĩ vãng, cuộc tình dĩ vãng đã trôi đi vào quên lãng, lãng. Cuộc tình dĩ vãng sẽ là nhảy từ quãng 8 từ nốt mì lên nốt mí luôn, mì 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 mì. Cuộc tình dĩ vãng đã trôi đi vào, cuộc tình dĩ vãng đã trôi đi vào quên lãng, lãng chúng ta luyến lên. Cuộc tình dĩ vãng hát thẳng thôi, đã trôi đi vào quên lãng, lãng luyến lên và đóng về chữ ngờ. Và âm lượng là nhỏ, màu sắc thì mỏng manh thôi, mỏng manh chứ không phải là cuộc tình dĩ vãng đã trôi đi vào thì nó to quá, thì chúng ta hát là cuộc tình dĩ vãng đã trôi đi vào quên lãng, mỏng như vậy thôi nha. Lần nữa nào. Cuộc tình dĩ vãng đã trôi đi vào quên lãng, đóng về chữ ngờ. Kỷ niệm cũng chỉ là cơn sóng mơ hồ, kỷ niệm cũng chỉ là cơn sóng. Kỷ niệm hát thẳng xuống, sóng chúng ta luyến lên, vẫn với một âm lượng nhỏ nhé. Kỷ niệm cũng chỉ là cơn sóng, sóng, sóng mơ hồ, kỷ niệm cũng chỉ là cơn sóng mơ hồ. Chữ ô thì chúng ta tròn môi một chút và chúng ta ngân rung, ngân và rung mơ hồ. Cái biên độ của cái rung này chúng ta sẽ vừa phải thôi, nhỏ nhỏ thôi này. Chứ phải là đó thì nó sẽ bị to quá và dày quá nhá. Kỷ niệm cũng chỉ, kỷ niệm cũng chỉ là cơn sóng mơ hồ, mơ ta luyến lên. Kỷ niệm cũng chỉ là cơn sóng mơ hồ đó. Ở đoạn này thì chúng ta cũng có thể có một khái niệm đó là mix voice rồi, nhưng mà cái mức độ pha nó sẽ ít thôi và âm thanh nghe nó mỏng, mỏng manh thôi nha các bạn nhé. Tiếp nào. Nếu chúng mình cứ tiếc nuối ân tình, nếu lên đây này, nếu chúng mình cứ tiếc nuối ân tình là đây nha. Nếu chúng mình, chứ phải nếu chúng mà nó không thể hát được cái chữ dấu sắc nữa nha các bạn nhé. Nếu chúng mình à. Nếu chúng mình lần nữa nào. Nếu chúng mình cứ tiếc nuối ân tình, vẫn là âm lượng nhỏ. Nếu chúng mình cứ tiếc nuối ân tình, yêu chi cho tâm hồn mình thêm vỡ nát. Đây, cái câu này là tốc độ nhanh. Yêu chi cho tâm hồn, nó sẽ là yêu chi cho tâm hồn mình thêm vỡ nát. Tăng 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 tăng. Đó. Yêu chi cho tâm hồn mình thêm vỡ nát trong giấc mơ dài. Yêu chi cho tâm hồn, yêu chi cho tâm hồn mình thêm vỡ nát. Chữ nát chúng ta mới luyến lên, đọc cái chữ T vẫn nhỏ rồi. Yêu chi cho tâm hồn mình thêm vỡ nát trong giấc mơ dài. Sau chữ nát chúng ta lấy hơi thật nhanh. Trong giấc, giấc chúng ta luyến lên. Trong giấc mơ, mơ dài. Trong giấc luyến lên, mơ này, mơ, mơ, lên xong xuống luôn.
trong giấc mơ dài dài, đóng với chữ y và ngân dung dài, nhưng mà dung nhỏ thôi, nhỏ và nhẹ thôi. Nào, nếu hai một, nếu chúng mình cứ tiếp nuôi ân tình, yêu chi cho tâm hồn mình thêm vỡ nát trong giấc mơ dài. Đó, vừa rồi chúng ta xong khổ đầu tiên rồi. Khổ thứ hai thì cũng tương tự như vậy thôi. Bài này thì không quá khó, nên là nếu mà ai tập để có mục đích là hát chống cháy khi chúng ta hát đi karaoke mà không biết hát bài gì, chúng ta nên tập bài này. Nó rất là vừa phải cho các bạn nhá. Một đời vẫn nhớ đến nhau cho dù nguy khó, cũng tương tự câu đầu tiên của khổ một thôi. Một đời vẫn nhớ đến nhau, à chỗ này chúng ta đẩy lên với một cái âm lượng nhỏ. Một đời vẫn nhớ, chúng ta mở ngang sang. Một đời vẫn nhớ đến nhau cho dù nguy khó, một đời vẫn nhớ đến nhau cho dù nguy khó. Khó chúng ta mới luyện lên nha. Một đời vẫn nhớ đến nhau cho dù nguy khó. Một lần nữa nào. Một đời vẫn nhớ đến nhau cho dù nguy khó. Chữ nhớ cũng luyến nhưng mà luyến thật nhanh thôi nhá. Một đời vẫn nhớ đến nhau cho dù nguy khó. Ngân dung thật nhanh chữ O. Khó. Mộng đẹp bỡ ngỡ dìu nhau lối đi về. Mộng đẹp bỡ ngỡ dìu nhau lối, lối. Chúng ta mới luyến lên nhá. Mộng đẹp bỡ ngỡ, mộng đẹp bỡ ngỡ dìu nhau. Ngỡ luyến lên. Mộng đẹp bỡ ngỡ dìu nhau lối đi về. Chữ lối đóng với chữ Y nhưng mà thật nhanh. Dìu nhau lối đi về, về, về. Ngân dung nhỏ. Mộng đẹp bỡ ngỡ dìu nhau lối đi về. Lần nữa hai câu này các bạn nha. Một đời vẫn nhớ đến nhau cho dù nguy khó. Mộng đẹp bỡ ngỡ dìu nhau lối đi về. Đó, một lần nữa nào. Các bạn đi nhá. 2, 1. Một đời vẫn nhớ đến nhau cho dù nguy khó. Tiếp nào. Ngỡ đâu rằng sẽ giữ mãi trong lòng. Ngỡ đâu rằng. Ngỡ luyến lên. Ngỡ đâu rằng sẽ giữ mãi trong lòng. Lần nữa. Ngỡ đâu rằng, ngỡ đâu rằng sẽ giữ mãi trong lòng. Thật nhanh. Bài này có ngân dung nhưng mà rất là nhanh các bạn nhé. Nhanh, nhẹ và nhỏ thôi. Ngỡ đâu rằng sẽ giữ mãi trong lòng. Ngỡ đâu rằng lấy hơi sẽ giữ mãi trong lòng. Có thể lấy hơi sau chữ rằng các bạn nhé. Một lần nữa nào. Ngỡ đâu rằng sẽ giữ mãi trong lòng. Câu yêu thương muôn đời càng thêm lưu luyến. Câu yêu thương muôn đời. Hát nhỏ thôi. Câu yêu thương muôn đời càng thêm lưu luyến. Câu yêu thương muôn đời càng thêm lưu luyến. Câu yêu thương muôn đời càng thêm lưu, lưu. Luyến nhẹ. Luyến, luyến, à đóng với chữ N. Câu yêu thương muôn đời càng thêm lưu luyến, luyến. Câu yêu thương muôn đời càng thêm lưu luyến. Một thuở bên người, một thuở luyến lên. Bên, một thuở bên người. Bên, luyến lên. Bên và luyến xuống. Bên người. Và đóng với chữ Y các bạn nhé. Câu yêu thương muôn đời càng thêm lưu luyến. Một thuở bên người. Sau chữ luyến này chúng ta lấy hơi luôn các bạn nhé. Rồi mình sẽ đệm cả khổ các bạn đi này. Một đời, hai, một. Một đời vẫn nhớ đến nhau cho dù nguy khó. Tiếp luôn. Ngày nào tình thơ mộng bên nhau, hương đêm trinh nguyên tình nồng ấm. À ấm chúng ta đóng cái chữ M. Ngày nào tình thơ mộng bên nhau, nhau luyến lên và đóng cái chữ U. Ngân dung. Ngày nào tình thơ mộng bên nhau, vẫn là cái âm lượng vừa phải đấy nhá. Bài này tổng thể là âm lượng vừa phải. Ngày nào tình thơ mộng bên nhau, hương đêm trinh nguyên tình nồng ấm. Ấm nên ta mở chữ ớ ra và sau đó đóng với chữ mờ. Hương đêm trinh nguyên tình nồng ấm, ấm,
và đóng đóng xong rồi chúng ta mới đi tiếp. Hương đêm trinh nguyên tình nồng ấm. Nha, lần nữa từ đầu này. Ngày nào tình thơ mộng bên nhau. Một lần nữa, 2, 1. Ngày nào tình thơ mộng bên nhau. Hương đêm trinh nguyên tình nồng ấm. Hơi, với chàng thật yêu dấu. Những ân tình thơ ấu. À, có chữ U ở cuối. Gói chân thật yêu dấu, dấu. Đó là chữ U. Gói chân thật yêu dấu. Những ân tình thơ ấu, ấu, ấu. Đó, đó là chữ U. Nhưng mà khi chúng ta đóng với chữ U nhưng mà chúng ta vẫn phải đẩy hơi phía ngoài, để chúng ta cung cấp cho dây thanh chúng ta rung được nhé. Còn nếu mà chúng ta giữ quá thì không có hơi để chúng ta có thể thoát ra ngoài được, thì không tạo ra âm thanh. Đấy, âm lượng thì nhỏ nhưng mà cái lực vẫn phải là hướng ra ngoài, âm thanh vẫn phải là hướng ra ngoài. Gói chân thật yêu dấu, những ân tình thơ ấu. Một câu này chúng ta một hơi thôi. Gói chân thật yêu dấu, những ân tình thơ ấu. Những... luyến lên này. Gói, luyến lên. Gói chân thật yêu dấu. Dấu cũng luyến lên và đóng cái chữ U. Những... luyến lên. Những ân tình thơ ấu. Những ân tình thơ ấu. Ấu. Nha. Gói chân thật yêu dấu, những ân tình thơ ấu. Rồi. Tay trong tay nhau, hẹn ngày mai sẽ giữ mãi mãi ước mơ đầu. Tay trong tay nhau, hát thẳng. Tay trong tay nhau, hẹn ngày mai sẽ. Chỗ này hơi phô này, dễ bị phô này. Hẹn ngày mai sẽ, hẹn ngày mai sẽ giữ mãi mãi ước mơ đầu. Tay trong tay nhau, hẹn ngày mai. Hẹn ngày mai sẽ. À, hẹn ngày mai sẽ giữ mãi mãi. Hẹn ngày mai sẽ. Lùi lên. Tay trong tay nhau, hẹn ngày mai sẽ giữ mãi mãi ước mơ. Ước mơ đầu. Mơ luyến lên và đổ vào chữ đầu. Tay trong tay nhau, hẹn ngày mai sẽ giữ mãi mãi ước mơ đầu. Có cách hát phiêu hơn đó là: tay trong tay nhau, hẹn ngày mai sẽ giữ mãi mãi. Mãi ước mơ đầu. Ước mơ đầu. Mãi luyến lên hẳn này. Mãi ước mơ đầu. Mơ, mơ, mơ đầu. Mơ ở đâu các bạn nha. Mơ ở đâu. Đó, các nốt luyến nhỏ như vậy. Nào. Gói chân thật yêu dấu, những ân tình thơ ấu. Đấy là âm lượng nhỏ, còn âm lượng lớn thì các bạn có thể là: gói chân thật yêu dấu, những ân tình thơ ấu. Tay trong tay nhau, hẹn ngày mai sẽ giữ mãi mãi ước mơ đầu. Đó, các bạn lựa chọn có thể âm lượng nhỏ và âm lượng lớn. Đẩy mạnh lên là chúng ta sẽ có âm lượng lớn. Khi mà âm lượng lớn chúng ta mở khẩu hình hơn, giọng dựng cái vòng mềm hơn một chút nữa là ok. Rồi mình sẽ đệm lại cả khổ ở điệp khúc này, các bạn tự tập nhá. Ngày nào tình thơ mộng bên nhau. 2, 1. Rồi, có cái khổ đầu, khổ cuối cùng. Khổ cuối cùng đây, xong khổ này chúng ta lại quay lại nha. Chỗ này hơi ngang một xíu này. Các bạn tập chi tiết nhé. Đời là dòng sông, ngày trôi qua trong đau thương. Mình còn chỉ cho nhau nếu mai kia gặp vỡ. Đây. Đời là dòng sông. Nhưng mà nhiều người hát là đời là, thì nó sẽ bị dễ bị sai. Đời là dòng sông. Đóng cái chữ ngờ. Đời, đời, luyến nhẹ. Đời là dòng sông, ngày trôi qua trong đau thương. Hát thẳng. Ngày trôi qua, luyến lên. Ngày trôi qua trong đau thương. Mình còn chỉ cho, mình còn chỉ cho nhau. Mình còn chỉ cho nhau. Mình còn chỉ, chín đầu luyến lên. Mình còn chỉ cho nhau nếu mai kia gặp gỡ. Gỡ ta luyến lên và mở ngang chữ ơ. Nếu mai kia gặp gỡ. Rồi lại nào. Đời là dòng sông, ngày trôi qua trong đau thương. Mình còn chỉ cho nhau nếu mai kia gặp gỡ. Xin giữ mộng đẹp muôn thuở,
dòng tố. Rồi xin giữ này, xin giữ luyến lên, xin giữ mộng đẹp muôn thuở thuở, xin giữ mộng đẹp muôn thuở, dù có qua ngàn dòng tố. Xin giữ, giữ tập luyến lên, xin giữ mộng đẹp muôn thuở, giống như hệt nhau chữ thuở và chữ giữ đều luyến bằng cao độ luôn. Xin giữ mộng đẹp muôn thuở, dù có qua ngàn dòng tố, dù có qua ngàn dòng tố. Hai chữ đều luyến bằng nhau. Và chữ ô thì chúng ta ngân rung lên nhé. Dù có qua ngàn dòng tố, vì giấc mơ này, vì giấc mơ này, ngàn đời khó phai. Vì giấc, giấc luyến nhẹ, vì giấc mơ này, lấy hơi, ngàn đời khó phai. Chữ phai chúng ta đẩy tiếp, nếu mà chúng ta không đẩy thì mình dễ bị gãy, gãy cái âm thanh của chúng ta ấy. Vì giấc mơ này, ngàn đời khó phai. Rồi, mình sẽ đệm cho các bạn đi cùng khổ cuối nha. Đời là dòng sông, câu cuối cùng, câu cuối cùng cũng là hai cái câu của khổ này luôn. Và quay lại thì có thể là từ khổ 1 hoặc từ khổ 2 xong đến điệp khúc. Và cái câu cuối cùng sẽ là ở đây. Xin giữ mộng đẹp muôn thuở, dù có qua ngàn dòng tố, vì giấc mơ này ngân dung giảm âm lượng, vì giấc mơ này lấy hơi, ngàn đời khó phai. Cũng ngân dung và giảm âm lượng ở về đổ về chữ y các bạn nhé. Và vừa rồi chúng ta đã cùng với nhau tập luyện xong ca khúc Một Thuở Yêu Người. Ở bài này thì nó cũng dễ thôi và không quá dài, nên là mình nghĩ là rất nhiều người có thể hát được ca khúc này. Nên các bạn có thể tập luyện và để các cái chương trình văn nghệ hay karaoke chúng ta có thể hát tặng mọi người nhé. Và trước khi video kết thúc thì các bạn đừng quên cho mình xin những lượt đăng ký, những lượt chia sẻ và hãy comment những ca khúc các bạn yêu thích phía dưới, chúng ta sẽ tập với nhau nhiều hơn trong thời gian tới nhé. Và đặc biệt là các bạn nào muốn học các khóa thanh nhạc về offline hay online thì có thể nhắn theo điện thoại Zalo ở phía dưới hoặc là đường link fanpage mình để phần mô tả nhé các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.